Xin chào mọi người nha. Hôm nay là mình có một cái em máy xế tóc Xiaomi màu trắng này nè. Nhìn ở ngoài thì nó rất là đơn giản, nhưng mà cầm lên tay thì chắc tay, nặng và khỏe như cục gạch xịn vậy đó. Và bây giờ mình quyết định tháo ra xem bên trong có gì. Nghe là thấy mùi RAM rồi ha. Nói thật với các bạn chứ cái máy này mở ra còn khó hơn là mở lòng người yêu cũ nữa. Nó dùng toàn là ngàm, không có một cái con ốc nào hết luôn á. Cứ cái kiểu là không thích thì đừng mở. Nhưng mà DIY như mình thì đâu có chịu thua dễ vậy, đúng không? Sau một hồi nãy cậy nâng niu thuyết phục, cuối cùng cũng mở được nè. Và khoảnh khắc đó phải nói là wow. Bên trong em nó từng bộ phận đều được làm cực kỳ chỉnh chu. Tuy là hàng China nhưng mà phải công nhận là chất lượng từ trong ra ngoài. Không có cảm giác rẻ tiền luôn. Từng cuộn dây, từng miếng nhựa, từng cái quạt đều rất là đẹp và chắc chắn đó các bạn. Mình bất ngờ thật sự luôn. Cái kiểu như là mở một cái món đồ bình dân mà bên trong lại là hàng premium vậy ấy. Video này chỉ mới là phần khám phá thôi. Mình tháo ra để chuẩn bị cho cái máy dự án là DIY thú vị sau này nữa. Nên mà các bạn thích mổ xẻ chế cháo vọc vạch như mình nè thì nhớ follow nha.